Một kẻ sát nhân phân xác, bị nuốt chửng bởi những ảo tưởng biến thái của chính mình. Hắn đã vươn bàn tay săn mồi về phía chính gia đình mình. Trong khi hắn đang tham lam thỏa mãn những dục vọng đó, hắn không bao giờ ngờ rằng một nữ nạn nhân nhỏ nhắn lại có thể trốn thoát và giữ được mạng sống, cuối cùng đưa hắn vào phòng thi hành án tử hình. Đây là câu chuyện có thật về gã đồ tể vùng Mississippi và vụ án cô gái trong chiếc hộp. Vào rạng sáng ngày 13 tháng 8 năm 1996, tại một thị trấn nhỏ ở miền nam Mississippi, trên một con phố luôn yên bình và tĩnh lặng tại Marsh Point, đột nhiên có tiếng đập cửa dồn dập, khẩn thiết, gần như cuồng loạn. Khi chủ nhà mở cửa với đôi mắt còn ngái ngủ, ông ta đã bị sốc khi nhìn thấy một người phụ nữ tóc vàng nhỏ nhắn, tay cầm một con dao chặt thịt. Toàn thân cô ta run rẩy không kiểm soát, van xin chủ nhà cho cô vào trong để ẩn náu. Nhìn thấy sự kinh hoàng trong mắt cô, chủ nhà đã không do dự, ông ngay lập tức để cô vào nhà. Sau đó ông đóng và khóa cửa lại, trong khi tay với lấy khẩu súng của mình. Ông gọi cho 911. Sau khi cảnh sát đến hiện trường, người phụ nữ vẫn còn run rẩy thấy rõ. Cô liên tục lặp lại, họ đã bắn ông ấy, họ đã bắn ông ấy. Rồi cô chỉ tay về phía một ngôi nhà đối diện bên kia đường. Nhận ra tình hình có liên quan đến nổ súng và khả năng có người tử vong, các sĩ quan không mạo hiểm, họ lập tức gọi chi viện. Sau đó họ tiến hành khám xét ngôi nhà. Ban đầu, mọi thứ có vẻ bình thường. Các phòng đều sạch sẽ và ngăn nắp, không tìm thấy vết máu hay dấu hiệu vật lộn nào, ngoại trừ một chiếc hộp gỗ khổng lồ nằm ở góc nhà. Nó trông giống như bất kỳ ngôi nhà bình thường nào khác. Nhưng khi các sĩ quan rời khỏi tòa nhà và đi vào sân sau, họ lập tức nhận thấy có điều gì đó không ổn. Mùi máu nồng nặc trong không khí, và giữa đống mảnh vụn nằm rải rác trên mặt đất, họ phát hiện một chiếc rìu dính đầy máu và tóc. Nhưng khi họ quét qua khu vực, không thấy thi thể nào trong tầm mắt, chỉ trên mũi của một con cừu nhỏ. Họ phát hiện vài giọt máu. Sân sau của ngôi nhà này nằm ngay sát một con lạch nhỏ đổ ra đầm lầy. Do đó, cảnh sát nghi ngờ rằng hài cốt của nạn nhân có thể đã bị vứt bỏ dưới đường thủy. Sáng sớm ngày hôm sau, không lâu sau khi đội tìm kiếm của cảnh sát bắt đầu đi xuôi dòng, họ phát hiện một lượng lớn các mảnh thịt trôi nổi trên mặt nước. Để ngăn chặn những bằng chứng pháp y tiềm năng này khỏi việc bị ăn thịt bởi lũ cá sấu thường xuyên tuần tiếu ở những vùng nước này, các thành viên đội tìm kiếm ngay lập tức dùng dụng cụ và tay không để bắt đầu thu hồi. Giám định y khoa sau đó xác nhận rằng hơn 80 mảnh thịt mà họ thu hồi được đều là hài cốt của con người. Vậy, người chết là ai? Điều gì đã xảy ra bên trong ngôi nhà đó? Và mục đích của cái thùng đó là gì? Hy vọng giải mã được những bí ẩn này giờ đây hoàn toàn dựa vào cô gái tóc vàng. May mắn thay, sau khi được đưa vào diện bảo vệ tại đồn, trạng thái tinh thần của cô đã cải thiện đáng kể. Cô bắt đầu kể lại nỗi kinh hoàng của mình với cảnh sát. Cô gái tên là Brooke, 18 tuổi, đến từ Houston, bang Texas. Cô đã gặp và yêu bạn trai mình, Jeffrey, chỉ vài tuần trước đó. Họ đã trở nên không thể tách rời. Vào tháng 8 năm 1996, bạn trai của cô ấy, Jeffrey, đã gợi ý rằng anh ta cần phải đến Mississippi để thu hồi một khoản nợ từ một người bạn. Brooke có thể đi cùng. Sau khi giải quyết xong việc, họ có thể dành chút thời gian đi du lịch quanh khu vực đó. Brooke sẵn lòng chấp nhận lời đề nghị. Cô thu dọn vài bộ quần áo và vui vẻ lên đường cùng bạn trai. Sau một chuyến đi thú vị, họ đến Big vào đêm ngày 12. Đó chính là ngôi nhà dân cư đó. Ngay khi xe dừng bánh, Brooke cảm thấy có gì đó không ổn. Bạn trai cô đã nói, người liên lạc đang chờ họ, nhưng đèn hiên trước đã bị tắt. Mãi cho đến khi bước ra khỏi xe, cô mới thấy một người đàn ông cao lớn đang ngồi trong bóng tối hút thuốc. Khi nhìn thấy Brooke, gã đàn ông dán chặt mắt vào cô. Tuy nhiên, khi thấy bạn trai mình và gã đàn ông đó chào hỏi nhau nồng nhiệt, và gã hiếu khách mời họ vào trong, sự nghi ngờ của Brooke tan biến. Qua lời giới thiệu của bạn trai, Brooke đã biết được danh tính của gã đàn ông đó. Người đàn ông còn lại được xác định là Gary. Sau khi vào nhà, Brooke ngồi trên ghế sofa xem truyền hình. Bạn trai cô theo Gary vào bếp để bàn chuyện làm ăn. Cả hai người đàn ông đều tỏ ra thân thiện. Bầu không khí của cuộc trò chuyện có vẻ hòa hợp. Brooke không đặc biệt chú ý đến những gì họ đang thảo luận. Sự tập trung của cô dần bị thu hút vào chương trình trên màn hình. Cô không có cách nào biết được rằng chỉ vài phút sau đó, hai tiếng súng sẽ vang lên từ phía nhà bếp. Cú sốc khiến toàn thân Brooke chấn động. Cô ngẩng đầu lên. Tại khu vực bếp, một gã đàn ông khác đã xuất hiện từ hư không. Hắn cầm một khẩu súng ngắn vẫn còn đang bốc khói. Bạn trai cô, Jeffrey, đã gục xuống sàn, ôm lấy ngực.
Anh ta vùng vẫy dữ dội, cố gắng đứng dậy. Nhưng gã đàn ông vừa mới xuất hiện đã không cho anh ta cơ hội nào. Hắn tiến lên phía trước, ấn họng súng gần như trực tiếp vào người Jeffrey. Hắn nã thêm 7 phát đạn liên tiếp, cho đến khi Jeffrey không còn phát ra tiếng động nào nữa. Sau khi chứng kiến toàn bộ quá trình hành quyết bạn trai mình, Brooke nằm bất động trên ghế sofa trong trạng thái tê liệt vì kinh hoàng. Mãi cho đến khi hai gã đàn ông bắt đầu tiến về phía cô mới nghĩ đến việc đứng dậy và bỏ chạy. Nhưng đã quá muộn, cô ngay lập tức bị Gary, kẻ đầu tiên đón họ vào nhà, quật ngã xuống sàn. Hai tay cô bị bẻ quặp ra sau lưng và bị trói chặt. Sau đó cô bị bịt miệng. Ngay khoảnh khắc đó, Brooke bị xâm chiếm bởi sự tuyệt vọng. Cuộc đời cô chỉ mới bắt đầu. Liệu cô có thực sự phải chết ở đây mà không vì lý do gì không? Tuy nhiên, hai gã đàn ông đã không giết cô ngay lập tức. Thay vào đó, chúng khiêng cô vào phòng ngủ và nhốt cô bên trong một chiếc rương gỗ cũ kỹ. Một khoảng thời gian không xác định trôi qua trong trạng thái kinh hoàng. Chiếc rương được mở ra lần nữa. Gary đã lôi Brooke ra ngoài. Lúc này, ngôi nhà rõ ràng đã được dọn dẹp sạch sẽ. Thi thể của Jeffrey và gã đàn ông đột nhiên xuất hiện đều đã biến mất. Chỉ còn Gary ở lại với vẻ mặt vặn vẹo. Hắn nói với Brooke một cách hung ác rằng việc cô sống hay chết phụ thuộc vào khả năng làm hắn thỏa mãn. Nói xong, hắn lao vào Brooke và thực hiện hành vi tấn công tình dục. Sau khi hắn thỏa mãn xong những xung năng đồi trụy của mình, Gary trói chặt tay chân của Brooke một lần nữa. Hắn tống cô trở lại vào chiếc hòm gỗ. Sau đó hắn khóa nó lại. Trong bóng tối mịt mù, Brooke bắt đầu vùng vẫy tứ chi một cách dữ dội. Cuối cùng cô cũng luồn được tay và chân ra khỏi những sợi dây thừng. Tiếp theo, cô cố gắng mở chiếc hòm, nhưng chiếc nắp phía trên đầu cô đã bị khóa chặt. Nó không hề xê dịch. Cô cũng sợ rằng việc gây ra quá nhiều tiếng động sẽ kéo Gary trở lại và cô có thể sẽ bị sát hại. Cô chỉ có thể chờ đợi một cơ hội. Một lúc sau đó, kiệt sức vì đau đớn thể xác và nỗi kinh hoàng tột độ, Brooke chìm vào giấc ngủ sâu. Cho đến rạng sáng ngày 13 tháng 8, Brooke giật mình tỉnh giấc sau một cơn ác mộng bởi tiếng chuông điện thoại. Đó là điện thoại bàn trong phòng. Nó reo một hồi lâu mà không có người nhấc máy. Điều này chỉ có một ý nghĩa duy nhất: không có ai ở trong nhà. Đây chính là cơ hội mà cô đã chờ đợi bấy lâu. Vì chiếc hòm khá rộng rãi, Brooke điều chỉnh cơ thể sang tư thế bò bằng cả chân và tay. Sau đó, dùng tay và chân làm điểm tựa, cô thúc mạnh lưng vào nắp hòm. Vận may cuối cùng đã mỉm cười với cô. Chiếc ổ khóa trên cái hòm cổ đã lỏng ra và rơi xuống sau những cú va chạm liên tiếp của Brooke. Cô bò ra ngoài. Ngay khi thoát thân, Brooke không để bản thân gặp thêm rủi ro nào. Đầu tiên cô lao vào căn bếp gần nhất, vớ lấy một con dao chặt thịt và siết chặt trong tay. Sau đó cô đẩy cửa chính và chạy ra ngoài. Ngay khi vừa bước chân ra khỏi cửa, Brooke nhìn thấy ánh đèn pha đang lao tới từ phía xa. Cô nhanh chóng lao vào một bụi rậm thấp để ẩn nấp. Cô quan sát chiếc xe dừng lại trước căn nhà. Gary bước xuống xe. Tim của Brooke đập loạn nhịp. Cô không chắc liệu đèn pha của Gary có quét trúng mình hay không. Cô sẽ làm gì nếu hắn bất ngờ lao về phía mình? May mắn thay, gã đàn ông có vẻ không nhận ra cô. Thay vào đó, hắn đi thẳng vào trong nhà. Một lát sau, Gary lao ngược ra ngoài với vẻ mặt hoảng loạn rõ rệt. Hắn không lục soát khu vực xung quanh mà nhảy tót vào trong xe. Hắn đạp nút ga và phóng xe biến mất. Brooke cảm thấy nhẹ nhõm trong thoáng chốc nhưng không dám lãng phí dù chỉ một giây. Cô ngay lập tức lao thẳng về phía ngôi nhà hàng xóm gần nhất. Cô đập cửa dồn dập để báo cáo về vụ án. Sau khi nghe Brooke thuật lại toàn bộ sự việc, cảnh sát lập tức ban hành lệnh bắt giữ đối với chủ nhà. Nhưng động cơ đằng sau những hành vi tàn bạo của Gary là gì? Gã đàn ông lạ mặt đột nhiên xuất hiện trong ngôi nhà là ai? Và tại sao hắn lại bắn chết Jeffrey? Còn cuộc điện thoại reo lên giữa đêm đó, thứ đã gián tiếp hỗ trợ giải cứu Brooke. Ai là người ở đầu dây bên kia? Để giải đáp những câu hỏi này, chúng ta phải chuyển sự chú ý sang một người phụ nữ khác, tên là Lori. Cô ta là vợ của Gary. 6 năm trước, Lori vừa bước ra khỏi một cuộc hôn nhân đổ vỡ. Cô sống một mình và nuôi 2 đứa con. Gary là thợ làm vườn tại trường mẫu giáo của các con cô. Một ngày nọ, khi cô đang đi đón con, hai người họ đã gặp nhau. Người đàn ông này mang theo mùi của đất và nắng, tỏ ra vô cùng tử tế với lũ trẻ. Hắn nhanh chóng chiếm được trái tim của Lori. 6 tháng sau, họ kết hôn. Trong khoảng thời gian này, Lori cũng biết được rằng Gary không chỉ đơn thuần là một lao động chân tay quanh quẩn với cây cối, hắn còn là một cây bút nghiệp dư miệt mài. Sở thích của hắn trong thời gian rảnh rỗi tại nơi làm việc là phác thảo các truyện ngắn.
Qua nhiều năm, văn phòng của hắn đã lấp đầy bởi hơn 50 bìa hồ sơ chứa các bản thảo viết tay. Tuy nhiên, mỗi khi Lori hỏi Gary đang viết loại chuyện gì, hắn chỉ nở một nụ cười bí hiểm. Hắn nói sẽ đợi đến ngày cuốn sách của mình được xuất bản mới cho Lori đọc chúng. Cho đến lúc đó, hắn yêu cầu cô hứa không được tự ý xem chúng. Dù nói vậy, Gary dường như thường xuyên nhắc đến chuyện đó, như thể cố tình khơi gợi sự tò mò của Lori. Cuối cùng, vào một ngày nọ, sự tò mò của Lori đã lấn át ý chí, và cô đã mở những tập hồ sơ đó ra. Những gì cô đọc được khiến cô cạn lời và kinh hoàng. Hầu như mọi câu chuyện đều có chung một chủ đề, những ảo tưởng bệnh hoạn về việc phụ nữ bị giam cầm, bị trói buộc và bị lạm dụng. Một số chi tiết đạt đến mức độ đồi trụy khiến người ta phải ghê tởm đến buồn nôn. Về vấn đề này, lời biện hộ của Gary rất đơn giản. Hắn khẳng định đó chỉ là những tình tiết hư cấu được viết ra từ trí tưởng tượng, nhằm phục vụ thị hiếu của một nhóm độc giả nhất định. Hắn cam đoan mình tuyệt đối không phải loại biến thái đó. Nhìn thái độ khẩn thiết của chồng, cùng với những biểu hiện trong cuộc sống hàng ngày, Lori đã chọn tin tưởng hắn. Cô không còn để tâm đến chuyện đó nữa. Nhưng những sự việc xảy ra sau đó sẽ chứng minh rằng vẻ ngoài tươi sáng, thân thiện và chính trực kia chẳng qua chỉ là lớp mặt nạ mà Gary đã dày công xây dựng để che đậy những dục vọng vặn vẹo bên trong. Bản chất đen tối thật sự của hắn đã bị lộ tẩy ngay sau đó. Sự việc xảy ra sau khi Lori mang thai lần nữa và sinh hạ con gái đầu lòng của cô với Gary. Trong lúc Lori vẫn còn yếu do đang hồi phục sau khi sinh, Gary đã mất kiên nhẫn trong việc thỏa mãn nhu cầu tình dục. Khi Lori dứt khoát từ chối, với lý do sức khỏe không tốt, con quỷ ẩn sau chiếc mặt nạ cười đã lần đầu lộ diện. Hắn dùng vũ lực đè chặt Lori và thỏa mãn thú tính của mình. Vì đó là thời điểm đầu thập niên 1990 và họ đang ở Mississippi, một tiểu bang có những giá trị Mỹ bảo thủ nhất. Khái niệm cưỡng bức trong hôn nhân hầu như chưa bao giờ được nghe tới. Do đó, dù Lori cảm thấy vô cùng đau đớn và nhục nhã sau sự việc, cô cũng không có cách nào để đòi lại công lý. Cô không còn lựa chọn nào khác ngoài việc cam chịu và tiếp tục sống. Kể từ ngày đó, Gary bắt đầu phô diễn những ham muốn tội lỗi của hắn mà không cần che đậy. Một ngày nọ, khi Lori đang nấu ăn, cô nghe thấy những tiếng động lớn. Khi đi kiểm tra, cô thấy Gary đang kéo một chiếc hòm gỗ cũ kỹ, to lớn vào phòng. Lori nhớ lại, trong số những ảo tưởng biến thái mà Gary đã viết ra, có một câu chuyện về việc giam cầm một người phụ nữ trong hòm gỗ và tra tấn đủ kiểu. Nhìn vào chiếc hòm đen ngòm đó, cô cảm thấy rợn tóc gáy. Khi cô van xin Gary đừng để vật gờ đó ở trong nhà, Gary không nói một lời nào. Hắn chỉ nhìn chằm chằm vào Lori. Rồi bất ngờ, hắn lao tới. Hai bàn tay hắn siết chặt lấy cổ Lori. Hắn bóp cổ cô cho đến khi cô bất tỉnh. Khi tỉnh dậy, Lori thấy mình đã bị trói chặt trên giường, không thể cử động. Bất chấp những lời cầu xin tuyệt vọng của Lori, Gary bắt đầu bằng việc bịt mắt vợ mình lại. Sau đó hắn rút ra một con dao nhọn. Hắn chậm rãi đưa lưỡi dao dọc theo khuôn mặt và cơ thể của Lori. Hắn kiểm soát lực tay một cách cẩn thận. Hắn đảm bảo rằng Lori cảm nhận được trọn vẹn cảm giác đó. Sự lạnh lẽo và sắc bén của lưỡi dao chạm vào da thịt. Hắn kiềm chế để không thực sự cắt vào da cô. Lori muốn thét lên và vùng vẫy trong sự kinh hoàng, như một ý nghĩ chợt lóe lên trong đầu cô. Trong một câu chuyện kể của Gary, nạn nhân nữ càng van xin thảm thiết, kẻ bạo hành càng trở nên hưng phấn. Dù đang run rẩy vì sợ hãi, cô vẫn nghiến răng và giữ im lặng. Việc này tiếp diễn trong bao lâu không rõ. Cuối cùng Gary cũng cởi trói. Cô thật nhàm chán. Hắn nói với vẻ chán nản, chẳng có chút thú vị nào, rồi hắn bỏ đi. Lori không còn cảm thấy an toàn trong ngôi nhà đó nữa. Không thể biết được Gary sẽ thực hiện ảo tưởng biến thái nào tiếp theo. Cô không biết hắn đang toan tính điều gì với mình. Lori lập tức tận dụng cơ hội để tháo chạy khỏi ngôi nhà. Cô đến đồn cảnh sát để trình báo, nhưng vấn đề cũ vẫn còn đó. Vào thời điểm ấy, cảnh sát ít có sự cảnh giác hay quan tâm đến những gì được gọi là chuyện gia đình. Họ thiếu sự để tâm đối với những vụ án như vậy. Về những cáo buộc của Lori về việc bị cưỡng hiếp và ngược đãi, họ tuyên bố rằng nếu không có bằng chứng xác thực mà chỉ dựa vào lời khai bằng miệng của Lori, họ không thể thực hiện bất kỳ hành động pháp lý chính thức nào. Không còn lựa chọn nào khác, Lori đành chấp nhận mục tiêu thứ hai. Cô quyết định nộp đơn ly hôn với Gary. Cô lại bị ngăn cản ở giai đoạn này. Sau khi gọi đến đường dây nóng trợ giúp pháp lý và bày tỏ ý định ly hôn vì bị bạo hành gia đình, người ở đầu dây bên kia đã trả lời. Họ bảo cô hãy đến bệnh viện để xét nghiệm thử thai trước. Bởi vì tại tiểu bang Mississippi, việc ly hôn bị cấm trong thời kỳ mang thai. Kết quả xét nghiệm đã đẩy Lori trở lại sự tuyệt vọng. Cô ấy thực sự đã mang thai
May mắn thay, cuối cùng, với sự hỗ trợ của một nhóm bảo vệ nạn nhân bạo lực gia đình, cô đã đưa 3 đứa con và đứa trẻ chưa chào đời đi cùng và chuyển đến một căn hộ riêng biệt. Dù đang thất nghiệp và không có một đồng xu dính túi, cuộc sống phải được xây dựng lại từ con số 0. Nhưng khi thoát khỏi gã chồng thú tính, cuối cùng Lori đã tìm lại được cảm giác an toàn bằng chính nỗ lực của mình. Căn hộ khiêm tốn này đang dần trở thành một mái ấm. Nó đã trở thành nơi trú ẩn cho Lori và 4 đứa con. Vào đầu năm 1996, anh trai của Lori là Tim đã chuyển đến vì công việc. Hắn dọn vào căn hộ để sống cùng gia đình. Tim rất hòa thuận với lũ trẻ. Hắn hỗ trợ làm việc nhà và giúp đưa đón chúng đi học. Điều đó khiến Lori cảm thấy rằng những điều tồi tệ nhất cuối cùng đã ở lại phía sau. Nhưng vào đêm ngày 12 tháng 8 năm 1996, cơn ác mộng đã quay trở lại. Tối hôm đó, sau khi nghe thấy tiếng gõ cửa, Lori nhìn qua lỗ nhòm trên cửa. Chồng cô là Gary đang đứng ngay đó. Quá khiếp sợ, cô lập tức lùi lại. Sau đó, anh trai cô là Tim đã mở cửa và đi ra ngoài. Hắn bắt đầu trò chuyện với Gary một cách thân thiện. Điều này làm Lori phẫn nộ. Cô không hề hay biết rằng anh trai mình vẫn giữ mối quan hệ tốt với kẻ đã gây ra cho cô quá nhiều tổn thương. Khi Tim trở vào trong, cô lập tức đối chất với hắn. Tim tỏ ra lo lắng và nói với cô: "Chuyện này phức tạp lắm. Anh sẽ giải thích mọi chuyện sau. Bây giờ anh phải ra ngoài để giúp Gary một việc. Anh sẽ về sớm thôi." Hắn vội vàng rời đi. Lo lắng cho sự an toàn của anh trai, Lori thức đợi. Sau khi đã cho lũ trẻ đi ngủ, cô vẫn luôn canh chừng. Nhưng khi những giờ đầu tiên của buổi sáng trôi qua, Tim vẫn không trở về nhà. Nếu cô có thể chứng kiến những gì đang xảy ra tại ngôi nhà mà cô từng chung sống với Gary, cô sẽ thấy được cảnh tượng tàn bạo đã được mô tả ở đầu vụ án này. Gary và bạn trai của Brooke là Jeffrey đang ở trong bếp, giả vờ bàn chuyện làm ăn. Lợi dụng lúc Jeffrey mất cảnh giác, Tim bước ra từ bóng tối. Hắn nổ súng 9 lần, giết chết Jeffrey. Sau đó, hắn hỗ trợ Gary vật ngã Brooke xuống đất. Chúng trói cô lại và ép cô vào trong một chiếc thùng gỗ. Lori hoàn toàn không hay biết gì về tình hình đang diễn ra. Cô đợi ở nhà cho đến sau 3 giờ sáng. Anh trai cô vẫn chưa quay về. Cuối cùng, cô cũng lấy hết can đảm. Cô bấm số gọi về nơi ở cũ của mình. Cô định hỏi thăm tình hình. Điều cô không biết vào thời điểm đó chính là tiếng chuông điện thoại reo đã đánh thức Brooke khỏi cơn mê man bên trong chiếc thùng gỗ. Tiếng chuông giúp cô ấy xác nhận rằng ngôi nhà đang trống không, cho phép cô ấy cuối cùng cũng thoát ra khỏi chiếc hộp và chạy đến nơi an toàn. Chỉ có thể mô tả theo cách này. Tất cả những sự trùng hợp đó dường như đều được dẫn dắt bởi bàn tay vô hình của số phận. Không lâu sau cuộc gọi, không có người nhấc máy đó, anh trai cô, Tim, đã trở về. Đôi mắt hắn trống rỗng khi đối mặt với em gái mình. Hắn nói trong sự hối hận sâu sắc. Hắn khẳng định Gary đã đe dọa sự an toàn của Lori và các con cô. Đó là lý do duy nhất hắn đồng ý giúp đỡ. Hắn chưa bao giờ nghĩ rằng mình sẽ giết người. Vào sáng ngày hôm sau, Tim đã đến đồn cảnh sát để tự thú. Một ngày sau đó, Lori nhận được một cuốn băng video. Gary đã ghi hình nó trong lúc đang lẩn trốn. Hắn quay tại một cửa hàng bán thiết bị video, hướng về phía camera. Hắn gửi lời xin lỗi đến Lori. Hắn tuyên bố sẽ đối mặt với mọi hậu quả. Vài giờ sau đó, Gary ra đầu thú với cảnh sát. Sau khi bị tạm giam, Gary đã thú nhận mọi tội lỗi. Hắn thừa nhận là kẻ chủ mưu đứng sau toàn bộ vụ việc. Hắn đã thuê Tim làm tay súng. Vai trò chính của Tim là bóp cò kết liễu Jeffrey. Việc phân xác và phi tang thi thể sau đó, cũng như việc giam giữ và tấn công tình dục Brooke, đều do một tay hắn thực hiện. Vào năm 1997, phiên tòa xét xử Gary và Tim bắt đầu. Brooke đứng trước tòa với tư cách là nhân chứng then chốt. Cô thuật lại nỗi kinh hoàng mà mình đã trải qua. Cuối cùng, đối với vụ bắn chết Jeffrey và sự liên đới trong vụ bắt cóc Brooke, Tim bị kết án tù trung thân, không có khả năng được ân xá. Kẻ chủ mưu, Gary, bị tuyên án tử hình. Bản án tử hình được thi hành vào ngày 20 tháng 6 năm 2012. Cuộc đời kéo dài 50 năm của hắn đã chấm dứt bằng hình thức tiêm thuốc độc. Nhưng đối với Brooke, cơn ác mộng vẫn còn lâu mới kết thúc. Chấn thương tâm lý trầm trọng đã kích phát một ảo giác kinh hoàng. Cô tin chắc rằng vợ của Gary là Lori cùng các con của họ hẳn phải mang lòng hận thù sâu sắc đối với mình. Trong tâm trí cô, chính cô là người gây ra cái chết của cha họ và khiến chú của họ phải dành phần đời còn lại sau song sắt. Cô tin rằng bọn họ sẽ tìm cách trả thù hoặc thậm chí là giết chết cô. Hệ quả là, trong suốt 2 thập kỷ tiếp theo, cô đã cắt bỏ mái tóc vàng dài của mình và nhuộm nó sang màu tối. Cô liên tục thay đổi nghề nghiệp và nơi cư trú. Hầu hết những năm tháng đẹp nhất của cuộc đời cô
đã bị lãng phí trong tình trạng lo âu và sợ hãi bởi những bóng ma tâm lý này. Phải mãi đến năm 2023, tức là 27 năm sau vụ án, một đoàn làm phim tài liệu mới tạo điều kiện cho một cuộc gặp gỡ. Lori và Brooke, hai người phụ nữ, đều từng là nạn nhân chịu tổn thương nặng nề bởi Gary, đã lần đầu tiên gặp mặt. Lori bày tỏ lòng biết ơn chân thành. Bà nói với Brooke rằng chỉ nhờ cô liên lạc với cảnh sát mà bà và các con mới có thể thoát khỏi bóng ma sợ hãi của Gary. Brooke cũng biết được sự thật. Cuộc điện thoại bí ẩn đã cứu mạng cô chính là do Lori thực hiện. Những bóng ma trong lòng cô cuối cùng cũng tan biến trong những giọt nước mắt xúc động và nhẹ nhõm. Chương trình hôm nay xin được kết thúc tại đây. Một lần nữa, chân thành cảm ơn sự ủng hộ và khích lệ của các bạn. Tôi sẽ gặp lại các bạn trong video tiếp theo.